tiếng say mềm trước thềm ngàn lời vu vơ, thì người hãy mơ dòng đời như thơ. Nhớ ngày nào hoa nắng ngủ trên cây, thương lá vàng úa tàn. Đây là anh em đang nghe cuốn băng Tám Trách tiếng hát Mạc Thủy, rất là hay. Anh em nào chơi băng bốn trách băng cối này mà chuyển sang tám trách nữa thì phê luôn. Chất âm của tám trách từ xưa này, nhưng mà cái phong trào chơi tám trách này hiện giờ đang rất là ít, cho nên em sẽ chia sẻ cái niềm đam mê đến tất cả anh em nha. Anh em có nhu cầu đâu tám trách, băng tám trách, liên hệ em Sơn.